Hai đứa nó chảy đầu kìa. Nó đang chảy đầu với nhau á, tại vì nó đang cốt đấm với nhau. Thương kìa, bắt chí nữa kìa anh. Chí bắt rần rồi, bắt chí kìa. Đây là tổ của nó kìa. Giờ không đi chơi bằng nó. Bắt chí kìa. Hồi nãy vượn đen gì phải không? Vượn đen. Má con nó dài. Ô, con kia nó dài kìa anh. Anh cái con gì kìa? Đó, nó nhảy kìa. Con nai. Đâu rồi, mất đâu tiêu rồi? Đi ra khoảng trồng hương rồi. Nãy nó nằm Cày này với cày mật, cày mật. Cày hả? Con này phải con mật, con này con gì vậy? Cày mật nằm ngủ. Con khỉ nè. Xin chào anh bạn khỉ, con xin chào anh bạn khỉ được không? Đó, khỉ á. Khỉ đây. Đó. Nhảy đâu què chứ. Bà lì bà nhảy tùm lum á mà. Con muốn xuống đây làm quen với khỉ con. Xuống này. Con xuống đây. Chiều. Cái con gì ở trong đó nữa kìa anh, con gì nhỏ, con treo á hả? Nó lấp ở trong cái cây. Vậy hả? Con treo con gì nè? Nó ăn đồ ăn quá trời luôn. Nè, khỉ ngồi ăn nè. Nó chạy ra ngồi luôn kìa anh. Anh sao nó không dám nhảy ra ngồi hết ta? Khỉ đít đỏ hả? Hình như nó chạy tùm lum hết á. Đâu cái bí đỏ. Quá trời con ấy luôn nè. Quá trời luôn nè anh. Anh con gì đó, Linh Dương á không má? Linh Dương đầu kiếm hả? Hai con nè. Mày nói là Linh Dương đầu kiếm hả? Hai ơi qua đây con. Hai chú khỉ luôn. Hai loại khác nhau mà con bên kia loại vượn.